Hello and welcome to another video by Johnny IELTS. So in this video, it's a writing uh, test one, test two. I'm gonna correct the writing for my students. So only one student today. So two essays to do. So this is Cam 16, test three, running task one. The plans below show the site of an airport now and how we will look after redevelopment next year. So you can see here, this is now, this is after development. Southwest Airport. So this is worth noting that these things over here are not part of the airport, okay? They are just basically hint on what the icons are about. Các bạn nhớ là làm cái này á, mấy cái hình mà check-in, cafe, walkway với gates ở đây á, nó không có thuộc về cái airport nha. Nhiều bạn nhầm tưởng là cái khúc này là thuộc về airport nhưng mà nó chỉ là cái hint, nó chỉ là cái gợi ý của những cái biểu đồ, của những cái ký tự trên đây là cái gì thôi. All right. This is now, this is the app development. Cái này là bây giờ và trong tương lai sau khi được phát triển năm sau. All right, so moment, let me just double go, and I'll just make it just. They always forces me to. They always forces me to log out and then log in again. It's weird, you know, super weird. I don't know what's going on with Google Drive, but recently it's been really weird. There you go. So, there. The map provides the future layout of an airport, which will be upgraded next year. No, actually, it is now. So be careful, Mr. This map is now, not the future layout, okay? So the map provides the current and future layout of an airport. Okay, so you missed this part, very important. Cái khúc này cực siêu quan trọng luôn nha. Cái khúc mà cái layout hiện tại và tương lai nữa nha. You miss out a very important piece of information here. The current and future layout in the airport will be upgraded next year. Okay, overall several areas will be expanded and redesigned. Mhm. Additionally, numerous customer service facilities will be constructed and reorganized. Customer service facilities, phục vụ khách hàng. Okay. Okay, great. Yes, this is exactly what I was talking about. Expanded this whole thing and redesigned somehow. Nó cũng được thiết kế lại nữa, chính xác. From the airport entrance, yes, it's observed that. Người ta quan sát được rằng it's observed that. It is observed that the location of arrival and departure gates remain unchanged. Yes. And you use a semicolon here. Very good. Em dùng một cái dấu chấm phẩy ở đây rất là tốt luôn á. Good, good. However, more doors will be installed. Yes, there will be more doors. Yes. Um, I think you know what? Because you don't want to confuse people with the word gates here because there are eight gates, but here departure and arrival these are just like doors or something. Mình không có muốn bị người ta là hiểu lầm với lại những cái chữ gates là cổng ra máy bay như thế này nha. Cho nên là chỗ này thà ghi là chữ khác đi. Like the location of arrivals and departure. Let's just say that the location, arrival and departure remain unchanged. Cái đó là cái vị trí của cái lúc đi vô và đi ra nó vẫn không đổi. Let's just say that departures. However, more door will install. Yes, mình nói là người ta sẽ thiết kế, người ta sẽ lắp đặt nhiều cửa hơn. In the entrance area, the area on the right. What do you mean in the entrance area?
You mean at these small doors, departure and arrival? The area will be expanded for car. Arrival errors. Okay. Arrival Bit. errors. Okay, the area on the right means like arrivals. Okay, I understand that. Will be expanded for car hire service, a coffee shop, and an ATM will also be added. Okay, good. In the departure areas, why don't you say the area to the left? You don't have to repeat that word. And also parallel structure, because you say the area on the right, you need to say the area to the left, right now. You know? Cấu trúc song song nha, mình nêu ra khu vực bên trái phải có bên phải nữa, bên phải bên trái nữa. Và mình không có lặp lại cái chữ mà departure với arrival nữa thì nó đỡ hơn. Yes. In the left one, let's just say in the left side, on the left side, sorry, on the left side, the check-in place will be relocated to the opposite side. To the opposite side to make room for moment where to make room Backdrop for a B. backdrop one, yes. While the cafe will be moved to the left near the exit gates. Wait, if you say exit gates, people can confuse with these gates. Mình nói chứ exit gate người ta hiểu lầm là mấy cái cổng ra máy bay này nha. Cho nên là phải gần cái Yes. departure mới đúng. It needs to be near the departure gates. The check-in No place will synonyms. be on the opposite side. To make room for a backdrop one, yes, but while the cafe will be moved to the bottom left. Okay, don't need to mention anything else. Không cần phải nêu cái gì khác nữa nha. Will be moved to the bottom left. Nó sẽ di chuyển đến cái phía đáy bên trái nè. Because if you mention the word gates again, it can confuse people. What door, what gate you talking about? Nó sẽ gây hiểu lầm với con người ta. Nếu mà mình dùng cái chữ gates lần nữa, người ta sẽ hiểu lầm là cái cổng ra máy bay này nè. Mấy cái này nè. Yes. So với lại Yes. cái cổng departure arrival nha. So Yes. try to not mention the word gate so many times. Nhưng ráng làm sao đừng có lặp Okay. lại cái từ gates quá nhiều nha. Now, in the future, there will be no change. The security passport control and hmm, yes, and passport control customs. You don't have to mention the word processes. Quá trình, tiến trình. Delete this. But a series of shops will be in a section that is after the previous one following the plan. Hơi lủng củng. It's a bit off. A series of shops will be in the section that's after the previous one. The previous one, you mean secure passport control? Yes. But this one is actually wordy. Cái khúc này nó khá bị lầm vòng dài dòng nha. How about like this? There will be no change to security passport control, but a series of shop will be opened after that. And then you mention passport control custom remain unchanged, something like that. It would be a bit better, I think. Okay. Maybe I'm not so sure. I might be wrong though.
Okay. With an exception of the of new shops after it. Với một cái sự ngoại lệ của những cái shop hàng mới sau nó. And passport control customs. I think it's good enough now. Không có một sự thay đổi nào với cái security passport control với ngoại lệ của những cái shop hàng mới sau đó và cái chỗ mà kiểm tra passport. How about you mention passport control custom first, you know? I think if you mention passport control custom first and security passport control with a new, accept a new shop after it makes more sense, you know? Mình đặt nó ở vị trí nào nha? If you mention the passport control for custom first, and then you mention security passport control, then you can put this part. There won't be any conflict, you know, in meanings. Mình nói về cái passport control custom trước đi, rồi sau đó mới đến cái security passport control, sau đó mình đã thêm khúc này, nó sẽ không có bị chỏi nhau về cái ý tứ, về cái ý á. With an exception of new shops after it. Mhm. There you go. So you can remove this whole thing, you know. In the most area of the building, cái khu vực bên trong nhất của tòa nhà hả? Yeah, exactly. You have to go through it. The gate zones, the zone for gates, you mean? Khu vực dành cho những cái cổng. These are okay. It's worth knowing that these are not just gates; they are boarding gates. You know, rất là nếu mà mình phải biết được điều này, cái này là cái gì? Đó là những cái cửa để mà ra máy bay á. The boarding gate zone. So basically, I think it's better to mention this part. The boarding gate zone will be split into two branches. The gaze is okay. I Ah, think fine. because It's up to you. it's mentioned just gaze. Yes. Because if you mention just gates, it can be confusing. What kind of gate you're talking about? Remember what we talked about before? Departure or arrival gates are also gates too. So it can be confusing, I think, somehow if you don't mention exactly what kind of gate it is. Nó sẽ gây hiểu lầm nếu mình không biết gates nào, tại vì cái cửa arrival với cái cửa departure nó cũng là gates. Ừ. So the boarding gates will be split into two branches, increasing from 8 to 18 gates. Okay. Or you can just say in with the number increasing from 18 to 8 to 18, for example, then you don't have to repeat the word gates again. Okay. Nếu mình ghi là với con số gia tăng từ 8 đến 18 thì mình không cần lặp lại cái chữ gates nữa. You see, then you don't have to repeat the word gates again if you say that. With the number increasing from 8 to 18. The walkway will also be replaced by a sky train system, regarded as one of the most notable improvements. I think it's better to say that which is regarded or which is regarded because it will make the flow of the words and the ideas much more smoothly, you know. Nó sẽ làm cho cái dòng chảy của cái ý tưởng, các thứ, cái giọng văn nó suôn sẻ hơn. Nếu em ghi là nét mà có thể được xem như một trong những sự phát triển, sự cải thiện đáng kể nhất, you know. There you go. How many words is this one? 186, 186 phải không? All right, there's a lot of things you need to improve here.
but generally speaking, I still think it's a band 6. But after improving it, I think it's about band 6.5 now. Thực sự là cái bài này lúc đầu em bị thiếu quá trời luôn á. Tôi nghĩ là band 6 à, nhưng mà sửa xong lên 6 rưỡi. Alright, so um, let's go to your test 2 now. Okay, writing test 2. Many manufactured foods and drink products contain high levels of sugar, which causes many health problems. And this is a fact, okay? You don't need to discuss it. Đây là một cái sự thật hiển nhiên thôi, đó là nhiều cái thức ăn, đồ uống mà được sản xuất trong nhà máy á, nó chứa lượng đường cao mà nó gây ra nhiều vấn đề sức khỏe. Đây là một cái sự thật hiển nhiên, không cần phải bàn cãi luôn á. Sugary products should be made more expensive to encourage people to consume less sugar. This is what you have to agree or disagree with. Đây mới chính là cái điều mà người ta yêu cầu, là bạn đồng tình hay không đồng tình nè. Những sản phẩm có đường nên được làm cho mắc tiền hơn để khuyến khích con người ta tiêu thụ ít đường hơn. Thì cái phương cách này có phải phương cách mà đáng để mình đồng ý hay không đồng ý không? And remember, you can only choose agree or disagree here, okay? Cái đề bài nó hỏi do agree disagree, mình chỉ được chọn một trong hai đó thôi nha, không được chọn đứng giữa. All right, so I can just look at here. Some people believe that increasing the price to opt for healthier, very good, to opt for healthier, low sugar alternative. Okay. Opt for low sugar alternative and opt for healthier, it means consume less sugar. Very good. Đúng rồi. Paraphrase đúng rồi đó. While this proposal may appear reasonable, trong khi cái lời đề xuất này nghe có vẻ hợp lý, tôi tranh luận rằng I contend that it's not an effective solution. Không phải một giải pháp hiệu quả. As it fails to address the underlying issue. Very good. I feel like it's deep right now, you know. It get the depth that your essay deserves. Đó, em đang đi vào một cái độ sâu, một cái sự mà sâu sắc mà cái bài viết nó xứng đáng, nên nên có một cái sự sâu sắc như thế này. It fails to address the underlying issue. Nó thất bại trong chuyện nó đụng đến cái vấn đề nằm ẩn giấu bên dưới. To begin with, okay, do businesses are inclined to raise prices? Are you sure feel or a feel? Feel or a feel or a lot? Rất ít có doanh nghiệp nào được hướng tới chuyện mà gia tăng giá thành. Okay, few businesses are inclined to raise prices, as doing so would compromise their competitiveness. Bởi vì làm thế nó sẽ gây ra tổn hại đến cái tính cạnh tranh của họ. Companies in the sugary beverage and confectionery sectors, lĩnh vực mà đồ uống và bánh kẹo, usually, không phải lúc nào họ cũng thiếu động lực đâu nha. Not always, they don't always lack it, so they usually lack motivation to increase prices unless mandated by the government, ngoại trừ bị bắt buộc, ràng buộc bởi chính quyền thông qua thuế cao hơn. Unless mandated by the government through higher taxes. Hmm. Such a move, một động thái như thế, could have a severe impact on many businesses. Có thể có một cái tác động to lớn, nghiêm trọng đến nhiều doanh nghiệp. Particular smaller one, đúng rồi, đến doanh nghiệp nhỏ hơn. Potentially leading to widespread unemployment, có thể có tiềm năng dẫn đến sự thất nghiệp kéo dài. Do cái gì, nhưng mà tại sao nó lại gây ra cái điều này? What could cause this? It's because the businesses have to cut costs and fire their workers, you know, then it leads to this. You see, there's a gap here in logic. Rõ ràng có một cái lỗ hổng về logic ở đây. Tại sao nó lại dẫn đến những cái sự mà thất nghiệp lan rộng? Tại vì thuế má cao, những cái doanh nghiệp này bắt buộc là phải làm sao? Sa thải bớt nhân viên, thì nó mới dẫn đến widespread employment nha. Cho nên nó bị hỏng mất một cái lỗ hổng về logic ở đây. On many businesses, particularly smaller ones.
forcing them to lay off, to fire workers, forcing them to lay off workers or fire workers, or to make many workers redundant. To make someone redundant, you remember? Làm cho ai đó trở thành thừa thải, tức là đuổi việc á. Forcing them to make many workers redundant means you fire them. And hence, và vì thế, potentially leading to widespread unemployment. To cut costs, để cắt giảm chi phí. To make it clearer, you need to say that forcing them to make many workers redundant to cut costs. Người ta phải cắt giảm chi phí, người ta mới bắt buộc nhiều nhân viên là nghỉ việc thôi. And hence potentially leading to widespread unemployment. Okay. Moreover, many consumers may still be willing to pay higher prices. If I were you, I would not. May still be willing to pay higher prices for products due to their strong craving. Đúng rồi, thèm quá, ghiền quá mà. Suggesting that increasing prices may not significantly reduce sugar consumption at all. But I still feel like this idea need to be, talked about more, need to be developed more. Thì vẫn cảm thấy cái ý này cần phải được phát triển thêm nha. Cảm thấy như là nó giống như em đưa ra có một ý duy nhất thôi mà em không có build up nó hơn. I feel like you need to build up this idea a bit more. Mhm. Suggest that increasing prices may not significantly reduce sugar consumption. Just want to, I just want to think it's like a additional idea Right. to make to make the previous idea be more clear. So this Be is like clear. to make the previous idea more clear. Đúng rồi, cái ý này là để Yes. bổ trợ làm cho cái ý trước đó nó rõ ràng hơn. Okay, for far-sighted vision, cho những tầm nhìn nhìn xa, for far-sighted vision, for far-sighted vision, I think it's better to say long-term vision. For long-term vision, tầm nhìn nhìn đường xa, đường dài á. For long-term vision, it seems to be more effective to raise public awareness about the severe health risk posed by excessive consumption of high sugar foods. Mhm. To raise public awareness about the severe health risk posed by excessive consumption of high sugar food. Đúng rồi. For instance, publishing clear statistic, đăng tải những cái thống kê rõ ràng on the number of deaths or serious health issues each year caused by diseases directly related to, có liên quan trực tiếp. Còn cái relative là có mối, nó gọi là relative là tương đối thôi, có mối tương đối. Còn cái từ trường hợp đây phải là related nha. It's the disease is directly related to high sugar intake. Um, Nguyên cái đống này là chủ ngữ, là this whole thing is subject. Would raise awareness about the seriousness of this problem. Very good. This sentence, elaborate this one. Okay, very good. Cái câu này nó nói rõ ràng hơn ý nghĩa câu trước đó. Once people perspective how sugar impact their long-term well-being. You mean perceive, một cái con người ta nhìn nhận được. Perspective là điểm nhìn nha, nó là danh từ. Perspective is a noun, it means viewpoint. Once people perceive
Cái từ chính xác ở đây là perceive nha. Thì con người ta nhìn nhận ra được. Once people perceive how sugar impacts their long-term well-being, they are more likely to reflect on their habits and make conscious effort to change. Họ sẽ có nhiều tiềm năng hơn, đúng rồi, để mà nhìn lại những thói quen và có những nỗ lực, có ý thức để mà thay đổi. This approach not only educate but also empower individuals to take responsibility for their health. Không chỉ giáo dục mà nó cũng làm mạnh hơn những cá nhân để mà chịu trách nhiệm cho sức khỏe của họ. Boosting a more sustainable shift, thúc đẩy một cái sự dịch dời mà lâu dài hơn về hành vi. Boosting a more sustainable shift in behavior than price manipulation, so với lại chuyện mà thao túng giá. Well, I like the way you use these words, price manipulation, you know. I think the way you are using these words, your control of the English language is getting better. Thật sự task 2 em viết ổn hơn task 1 đó. Và cái cách mà em kiểm soát những cái từ vựng như này á, và nó ổn hơn hẳn so với là cái hồi xưa em học. May I know a bit more about this problem? What do you mean? I mean, I know a bit more about this problem than others uh, Because topic. you're working in this field and you know about these things, right? Yes, I think I know a bit more than other topics. Okay, right. But the way you're writing it is really good now, I think. Except from these small little errors, I think this one deserve a band 7 or 7.5 because the logic works very well. The um, the words, the vocabulary use is actually very good, and the link between the sentences are good. Thực sự là cách viết của em đáng 7 chấm thiệt ở cái đoạn này nè, hoặc có thể hơn. In conclusion, hmm, nói chung là cái phương pháp đề bài đưa ra nó nhiều cái hại ha. Xong rồi em đưa ra được một cái phương pháp khác. So basically, what you did was like pointing out the bad thing about these methods, and then you provide an alternative, isn't it? Yes, I think that. And I think this part is super important, you know. Cái câu này siêu quan trọng luôn á. This sentence is very important because it's comparing your methods and the method that the essay is trying to give you, you know. Cái câu này dùng là so sánh với cái phương pháp của em đưa ra với lại cái phương pháp đề bài nó cho ra. Thì điều này rất là quan trọng luôn á. It's a very important sentence. In conclusion, sustainable change arises from education and personal awareness. Sự thay đổi vững bền xuất hiện từ giáo dục và sự nhận thức của cá nhân. And from imposing higher price. Chính xác, cái câu này cũng quan trọng nè, khúc này quan trọng nè. This is important as well. By empowering individuals to make informed choices. Very good, to make informed choices. Bằng cách làm mạnh lên những cá nhân để tạo ra những cái sự lựa chọn mà được thông báo, được thông tin tốt, được có nhận thức. Improve long-term health outcomes for society can be effectively achieved. Những cái kết quả về sức khỏe lâu dài được cải thiện cho xã hội có thể đạt được một cách hiệu quả. Improve can be effectively achieved. Mhm. But I think it's good to mention again about like high level sugar, you know, because that is something that we are focusing on, you know, reduce the amount of sugar intake. Cả cái bài này nó cái theme chung á, cái cảnh trí chung của nó là cái gì? Cái ý chung của nó là gì? Là giảm cái lượng đường tiêu thụ. Cho nên là mình vẫn nên nói ở trên này một cái chút xíu nữa. I think we need to include one thing about high level sugar here can be effectively achieved.
But since you already mentioned everything here in the previous paragraphs, I don't think your conclusion you need to restate again, to state it again. Tại vì cái phần mở bài hay hai đoạn thân bài bạn đã nói rõ ràng ý bạn quá rồi thì không nghĩ là cái kết bài cần phải nói lại những điều đó đâu. Okay, good. I think it's a band 7 or can be even more, I think. 7.5 or 7. Okay. All right, any question? You have any question? No, All no. right. Good, good, good. Hopefully Mr. Trio can learn from this. Also, and a lot of people who watch this video.